Game này hay mà hơi nhức mắt không hợp với Well à, thế à? Thấy ui, nhưng mà nhá, cái lúc mà tôi gọi là, tức là buổi chiều ngày hôm nay ấy, cái lúc tôi off ấy, anh em biết thế nào không? Cái lúc tôi off ấy thì tôi gọi là có gọi là coi livestream của kiểu mấy ông bên nước ngoài ấy, kiểu thế. Thì kiểu lúc ấy tôi lướt ở trên YouTube thì tôi thấy có kiểu có cái livestream của cái ông gọi là cái ông I Win Tulu ấy. Cái ông này thì chắc là anh em biết nhiều đúng không? Thì ông ấy cũng livestream rất ở trên YouTube. Ui, câu phải tưởng tượng không? Câu phải tưởng tượng nhá, là mấy cái ông view ở nước ngoài nhá, mà người ta comment nhá, mà dài vãi ở biểu công ạ. Thể nó như kiểu là các ông kiểu chuẩn bị viết thành một cái bài văn đến nơi ấy, mà không như kiểu gọi là mấy anh em Việt Nam mình đâu. Mấy anh em Việt Nam mình nhá, đi nhá, rất là thẳng vấn đề, hiểu không? Ví dụ nhá, anh em biết như cây chat của tôi đúng không? Anh em đi thẳng vấn đề vãi ở biểu. Ví dụ như anh em bảo game đéo hay đúng không? Game chứ. Đấy, anh em rất là thẳng thắn đúng không? Chúng ta kiểu vào thẳng thắn với nhau, chia sẻ thẳng với nhau nhá. Nhưng mà các ông biết không, mấy cái ông view ở nước ngoài nhá, mấy ông viết ấy, mà các ông tưởng tượng là một cái comment của người ta ấy, nó phải đâu đó khoảng tầm 3 đến 4 dòng không ạ? Vãi là bìu thật. Mẹ tâm huyết vãi là bìu luôn đấy. Mà comment dài cứ vậy. Mẹ một comment nhớ không? Dài cứ phải 3 4 dòng. Bìu mẹ văn thơ lai láng thật. Nếu như mấy anh em Việt Nam mình, anh em Việt Nam mình thẳng thắn vãi bìu. Vào chửi đúng câu xong đi ra. Bìu thật. Anh em Việt Nam mình chốt đúng 3 từ xong mà anh em. Dễ vãi bìu. Nhưng mà nói chung đấy, anh em tưởng tượng như này nhá. Anh em tưởng tượng như này này, nếu như mà anh em Việt Nam mình đang phàn nàn với những vấn đề gì ấy, thì những cái ông mà người chơi nước ngoài ấy, tôi thấy là cũng phàn nàn với những cái vấn đề y hệt thôi. Tức là anh em cảm thấy là ok, game nó không hay điểm này đúng không? Game nó kiểu nó bị yếu ở cái điểm này, hay là nó bị gọi là ABC XYZ nó ở cái chỗ này ấy, thì thực ra mấy cái ông nước ngoài ấy y hệt như các ông luôn anh em. Tức là mấy cái ông kiểu người chơi của nước ngoài ấy, người ta cũng có những cái cảm giác y hệt như các ông luôn, chả khác đấy. Chả khác gì luôn anh em ạ. Tức là những cái vấn đề mà anh em gặp phải ấy, những vấn đề anh em gặp phải, mấy ông nước ngoài đều thế hết. Game nào cũng có ưu nhược điểm mà. Thực ra là tôi thấy thì game nào nó cũng có. Rất là nhá, hôm nay nhá, là sau khi tôi off ấy là tôi gọi là có đọc gọi là rất là nhiều comment, hiểu không? Rất là nhiều comment, kể cả là tôi xem cả livestream của ví dụ như là của gọi là youtuber nước ngoài luôn đấy, như của cái ông Iwitolu ấy. Thì nói chung là bên cạnh những cái comment gọi là chúng ta gọi là chê đi, thì tôi thấy đâu đó vẫn có những comment khen hay, tại vì đơn giản là nó hợp gu với lại người ta. Tức là kiểu chúng ta sẽ tưởng tượng là có người thì sẽ không thích, đúng không? Nhưng mà có người thì lại thích, kiểu như thế. Tức là kiểu nó có trọng là nó hợp gu thôi. Hợp gu thì anh em kiểu chơi tôi nghĩ là thoải mái. Anh em chơi thì tôi nghĩ là vẫn ok, là mà nó đáp ứng được cái nhu cầu của anh em thì anh em cứ chơi thôi, có vấn đề gì đâu, kiểu như thế. Nhưng mà công nhận là đợt này cái con game này của, tôi không nhớ là cái đợt đầu của, tôi không nhớ cái đợt đầu của HSR như nào. Tức là nó kiểu cái đợt đầu của HSR có bị chê nhiều lắm không thì tôi không nhớ lắm. Tôi không nhớ lắm nhá. Đợt Genshin thì còn lâu hơn nữa thì tôi còn càng không nhớ Genshin nữa. Nhưng mà cái đợt của con game này thì phải công nhận là, phải nói là con game này đợt này đang bị chê rất là nhiều. Tại vì nó đang bị dính vào cái cơ chế mà nó có nhiều lý do, hiểu không? Nó có nhiều lý do mà khiến cho chúng ta gọi là chê cái con game này, hiểu không? Nhiều lý do lắm. Tại vì nó sẽ có nhiều những cái đánh giá. Theo như tôi tổng hợp nhé, theo như tôi tổng hợp thì chúng ta có một số lý do mà thường ấy là người chơi sẽ chê con game này này. Đầu tiên, một là chắc chắn là cái tivi. Tôi thấy là đại đa số chúng ta sẽ đều chê ở cái tivi, đó là cái việc giải đố của tivi. Cái giải đố của tivi là một cái rất là khó chịu. Cái này là chắc chắn luôn. Kể cả nhá, kể cả ví dụ anh em là người xem hay như tôi là người chơi chẳng hạn, thì cái việc giải đố tivi không bao giờ là một cái thứ nó gọi là, nó chưa bao giờ nó là một cái thứ mà gọi là bọn tôi thích cả, kiểu như thế, kiểu như vậy. Nên là cái tivi là cái điểm trừ đầu tiên, và tôi nghĩ nó là cái lý do phần lớn dẫn tới cái việc là chúng ta chê, là một. Cái thứ hai mà khiến cho cộng đồng có vẻ như là không thích lắm, đó là tức là có rất nhiều người chơi mà khi mà họ đến với cái tựa game này ấy, là trước đấy họ đã trải qua cái tựa game Honkai Impact rồi.
tức là cùng game cùng nhà với lại con game này đúng không, là MiHoYo đúng không, thì trước đấy đã có tương đối nhiều người chơi đã tiếp xúc với con game Honkai Impact 3 rồi. Thì tôi không chơi nên là tôi cũng không biết, nhưng mà theo như đánh giá ấy, thì mọi người đều nói là cơ chế combat của con game này và cơ chế combat của Honkai Impact 3 là giống nhau. Cái này tại vì tôi không chơi Honkai Impact 3 nhé, tôi không chơi Honkai Impact 3 nên tôi không biết. Thế nhưng mà theo như đánh giá của các người chơi mà đã từng chơi Honkai Impact 3 rồi ấy, khi mà đến với con game này ấy, thì nó sẽ có hai luồng ý kiến. Một là Honkai Impact 3 thì một là với những người anh em mà tôi nghĩ là chắc là theo kiểu là thích cái thể loại này thì người ta sẽ đánh giá là Honkai Impact 3 có combat nó gọi là nó nổi trội hơn, còn con game này thì combat nó đơn giản hơn. Và một luồng ý kiến đó là con game này nó combat thì dễ hơn là Honkai Impact 3, kiểu như thế, thì người ta cảm thấy thoải mái với cái đấy. Thì nói chung là nó cũng là một ý kiến để người ta đem ra để so sánh, đó là so với con game Honkai Impact 3 đấy. Thế còn tiếp theo thì có một số những cái ý kiến mà để đánh giá về con game này thì tôi cũng không biết là vấn đề đến từ đâu. Đó là do cái việc mà như hôm nay là có nhiều anh em vào chat ở kênh chat của tôi bảo là ví dụ như là em chơi nó bị crash này, hay là em chơi nó bị màn hình đen này. Thì nói thật với anh em thì cái này thì tôi cũng chả biết là do thiết bị hay là nó là do con game. Thì cái này thì tôi cũng chả biết là vấn đề nó do đâu. Thì kể cả mấy cái ông nước ngoài ấy, tôi thấy người ta cũng gặp những vấn đề như thế, tức là người ta cũng bị crash game các thứ gần như là y hệt như các ông luôn. Thì tôi chả biết được là vấn đề nó nằm ở thiết bị hay là vấn đề nó nằm ở đâu. Tại vì có những người thì chơi rất là mượt đúng không, nhưng có những người thì bị đấy, anh em thấy là bị crash với lại bị các thứ liên tục. Thì cái này thì có nói là vấn đề là do game hay là do ấy lắm. Đấy là ý kiến thứ hai. Ý kiến thứ ba. Ý kiến thứ tư mà tôi thấy cũng nhiều người nhắc đến ở cái con game này, đó là cái việc mà MiHoYo đang quảng cáo cái 180 roll hơi quá. MiHoYo đang quảng cáo 180 roll hơi quá, tức là ok nghe 180 roll đúng không? Ok phải. Rất là tốt. Mặc dù là hôm qua là anh em mình đã xem là 180 roll nó sẽ bao gồm những cái gì rồi đúng không? Chúng ta biết nó là những cái gì rồi, nhưng mà không phải là ai cũng biết như thế. Cho nên là nhiều người ta sẽ nghĩ là ok mẹ 180 roll là mình vào phát là mình kiểu mình vào phát mình hút phải không? Mình vào đấy mình kiểu mình hút chụt 180 roll, nhưng mà thực ra anh em biết rồi nó không phải đúng không? 180 roll là gần như là anh em sẽ phải chơi con game này ít nhất là 1 tháng đúng không? Nó sẽ dao động trong khoảng tầm đấy, tức là rơi vào khoảng tầm 1 tháng thì anh em mới có cái tổng cái lượng roll đấy là bao gồm 180 roll. Thì nhiều ông kiểu người ta không biết đấy, người ta cứ nghĩ là ok mẹ vào phát là mình kiểu bú đẫm các thứ, nhưng mà anh em biết rồi, đợt này vào là anh em hút được có vài chục roll thôi, tầm 40-50 roll thôi đúng không? Hoặc là anh em nào trăm thì nó sẽ là cao hơn một chút nữa, tức là nó không đúng với lại cái con số mà 180 mà được đề cao ra ấy, từ đầu ấy. Thế nên là người ta bắt đầu chê, người bảo mẹ con game này mày lừa bố mày bảo 180 nhưng mà bố mày vào bố mày cày tuét mắt ra bố mày mới được có gọi là bố mày có được mấy chục roll đấy. Thế thành ra là người ta cũng đánh giá. Mà anh em biết rồi, để cày con game này ấy, thì nó có một cái thứ ấy, để mà cày con game này có một thứ mà câu đéo thể thoát được. Đây, để cày cái game này thì có một thứ câu không thể thoát được. Xin giới thiệu với câu cái bộ môn tivi. Nó lại quay trở về cái vấn đề đầu tiên đúng không? Nó lại quay trở về cái vấn đề đầu tiên khi mà anh em phàn nàn đúng không? Đó là cái vấn đề về cái tivi ấy. Thì để mà cày thì câu lại không thể nào thoát khỏi cái này được. Đấy. Thế là thôi, thế là nó cứ như một cái vòng luẩn quẩn anh em ạ. Nó lại cứ như một vòng luẩn quẩn. Chê thì vãi ở bìu. Kiểu như vậy á. Cái vấn đề nó đang bị dính ở cái chỗ là cái việc mà anh em đang phải spam ở cái tivi này quá nhiều. Spam ở tivi này quá nhiều thì nó lại rất là khổ. Bởi vì ví dụ như là khi mà anh em chơi những cái nhiệm vụ như cốt truyện này, anh em làm những cái như cốt truyện nhá, hay là ví dụ như là anh em chơi những cái content, ví dụ như kiểu là ở đây thì nó sẽ có cái content gọi là cái vũ trụ mô phỏng ấy, cái lỗ hổng số 0 ấy, là anh em cũng đã phải ngồi ở một cái tivi tương đối là nhiều rồi, hiểu không? Anh em đã phải ngồi ở cái tivi khá là nhiều rồi, tại vì các cái hoạt ảnh của các cái hành động của anh em là gần như là cũng diễn ra ở trong tivi rồi. Nhưng mà game nó lại còn đẻ ra một cái nó gọi là cái khám phá ở đây. Mà cái khám phá ở đây nhá, anh em phải tưởng tượng này, hiện tại nhá, cái cơ chế khám phá này ấy, nó chỉ ở một tương đối thôi. Tôi nhớ không nhầm nhá, là cái đợt tôi chơi Clo Beta ấy,
nó có một cái đợt, nó có một cái nhiệm vụ khám phá nhá, mà các ông biết như nào không, là tôi phải ngồi ở trong cái tivi đấy hơn 30 phút. Tức là tôi không nhớ chính xác là bao nhiêu, nhưng tổng thời gian ấy nó phải gần xấp xỉ 1 tiếng. Nó có một cái nhiệm vụ khám phá ở trong tivi ấy, là phải ngồi đấy nhá, tức là để mà nhận được full phần thưởng nhá, là phải ngồi ở đấy khoảng tầm 45 phút. Mà các ông tưởng tượng bây giờ các ông ngồi cái tivi khoảng tầm 10 phút hoặc là 5 phút thôi, có khi các ông đã không chịu dãy nảy lên rồi, thì bây giờ phải ngồi khoảng tầm 40 phút thì các ông đỡ làm sao được. Tất nhiên là nó không phải là tất cả, nó không phải là tất cả, nhưng mà sau này ấy là tôi nhớ là trong cái dàn nhiệm vụ của khám phá này nó sẽ có cái nhiệm vụ như thế. Ngồi không chả làm đếch, chỉ ngồi mỗi chơi tivi thôi, thậm chí không có combat thì phải, tôi nhớ không nhầm cái. Nên là cái cơ chế tivi đang là cái mà tôi nghĩ là không chỉ gọi là cộng đồng Việt Nam đâu, cả những anh em nước ngoài là đang được đem lên bàn cân mổ xẻ nhiều dã man anh em ạ. Tôi cũng không biết là ví dụ như là Myoyo sẽ giải quyết cái vấn đề của tivi này như thế nào anh em ạ. Tại vì nhá, tại vì anh em biết rồi là kiểu Myoyo là nói chung là chúng ta cũng nhìn đánh giá từ những con game như Genshin hay là Honkai đúng không, là rất biết lắng nghe người chơi. Thì rõ ràng là cái vấn đề bây giờ đang được phàn nàn nhiều nhất đó là vấn đề về tivi đúng không. Thì kiểu gì tôi nghĩ là sau này Myoyo cũng sẽ có những cái điều chỉnh về cái tivi này, vì thực tế là từ Clo Beta là đã có những cái điều chỉnh liên quan đến tivi rồi. Nhưng mà vấn đề bây giờ là điều chỉnh như nào này, vấn đề là điều chỉnh như nào này. Thì Genshin chả biết lắng nghe là còn gì nữa, ok không? Genshin là người ta thu thập ý kiến, người ta lắng nghe, xong rồi người ta hoàn thiện cái cơ chế đấy cho game Honkai được còn gì nữa, đúng chưa? Thế không phải là lắng nghe. Ok đúng không? Chắc chắn là lắng nghe đấy bro, đúng không? Nghe thế thì còn gì nữa. Ơi trời, đúng không? Người ta nghe ý kiến của các ông, xong người ta đem những ý kiến đấy người ta áp dụng cho Honkai. Ồ đúng rồi còn gì nữa, đỉnh cao của lắng nghe thì còn gì nữa. Quá đúng luôn đấy chứ. Thực ra nhá, thực ra ấy, nếu như mà để nói gọi là để gọi là chúng ta chia sẻ một cách nó gọi là một cách so sánh tương đối đi nhá, thì thực ra cái vấn đề mà anh em chạy ở trong cái tivi ấy, thì như anh em cảm nhận thì nó cũng gọi là về cái lượng thời gian nhá, thì nói thật là nó cũng xem như cái việc mà anh em kiểu đi làm nhiệm vụ ở ngoài map thôi. Anh em cũng sẽ phải chạy từ cái chỗ này đến chỗ kia đúng không? Ví dụ anh em chơi Genshin rồi ấy, anh em thấy những cái nhiệm vụ thế giới ấy, hay là Honkai thì nó cũng vậy đúng không? Nó cũng như kiểu anh em đi từ chỗ này đến chỗ kia đúng không? Xong cũng phải làm này làm kia. Thì thực ra là trong con game này thì chủ yếu là anh em sẽ giải ở trong cái tivi này. Nhưng mà nó bị một cái như này, như ở kia là các ông chạy ở bên ngoài, cái kia các ông chạy ở bên ngoài, thì nó giống như kiểu là một cảm giác các ông đi map ấy, đúng không? Nó như kiểu các ông đi map, các ông kiểu ok fine, mình thích làm gì làm hiểu không, mình kiểu chỗ này mình ghé qua một tí hiểu không, chỗ kia mình ghé qua một tí, mình kiểu abc xyz hiểu không, kiểu có thể là chiêu chiêu ngắm cảnh, hoặc là có thể làm ở cái thời điểm nào đấy mà mình muốn chẳng hạn đúng không. Thì nó kiểu nghe nó rất là thoải mái. Nhưng mà game này thì anh em biết rồi mà, các ông nhìn mẹ bên trái tivi, bên phải tivi, ở trên tivi, ở dưới tivi, nhìn thẳng vào chính giữa cũng ra cái tivi, thế thì làm ở đâu đúng không? Mặc dù thời gian nhé, mặc dù thời gian để làm một cái nhiệm vụ nhé có thể nó cũng sẽ xem như nhau thôi, nó cũng đâu đó khoảng tầm kiểu 20-30 phút đúng không, hoặc thậm chí nhiệm vụ nó dài, có thể con số nó sẽ lớn hơn. Thế nhưng mà mẹ bây giờ trong lúc tôi chơi con game kia thì tôi được thoải mái, tôi chạy nhảy không, tôi bay nhảy, tôi làm này làm kia, tôi không thích thì thôi tôi không làm nữa, tôi làm cái khác. Thì con game này thì anh em lại cứ phải ngồi nhìn cái tivi kiểu trông nữa. Mà đấy là còn ví dụ như là với tôi là cái tivi đối với tôi ấy, đó là một chuyện bình thường. Tức là tôi không có vấn đề gì về mặt tivi hết, có thể ok đồng ý là nó sẽ hơi lâu đúng không, nhưng mà ok mình cũng khá là thoải mái và mình cũng không có kỳ thị gì cái bộ môn tivi cả. Thế nhưng mà ví dụ như là một số anh em mà theo kiểu gọi là không nhìn được mấy cái kiểu chớp chớp nháy nháy hiểu không, hay là ví dụ như là khi mà anh em nhìn đến 4 cái màn hình tivi với 4 cái hình ảnh khác nhau chẳng hạn, các ông bắt đầu kiểu cái đéo ở đây cái này là cái gì, mẹ cái kia là cái gì, phá là bêu thật. Kiểu lúc đấy là bắt đầu kiểu mẹ nó chớp chớp, mẹ nháy nháy, nó giật giật. Ôi mẹ nó như kiểu mẹ các ông mẹ bước chân vào bar hiểu không, xong rồi thấy mẹ đèn nhức nhấp nháy, nhạc thì bắt đầu sập sình hiểu không, vãi cả bêu thật. Bắt đầu não đeo loát được rồi, mẹ phải cái này đéo ổn rồi, mẹ phải something wrong rồi, kiểu như thế. Nó bị ngợp mà anh em. Nó bị ngợp mà, bởi vì anh em biết đấy, ở trong cái tivi này ấy, thì nó sẽ có những cái mà hình ảnh nó rất là khác nhau, bởi vì nó sẽ liên quan đến những cái búp hay là những cái gọi là gì nhỉ, những cái sự kiện khác nhau kiểu thế ấy. Thì
nó mà xuất hiện được cùng một lúc thì anh em nhìn nó sẽ bị loạn, kiểu như vậy ấy. Đặc biệt là như với những ông nào mà nói chung là không quen nhìn những cái đấy ấy, thì anh em thấy là nó sẽ rất là mệt, kiểu như vậy, kiểu như vậy ấy. Đấy là những cái vấn đề mà tôi nghĩ là hiện tại con game này đang gặp phải ở trong ngày đầu tiên. Còn tôi không biết là một vài những vấn đề gì nữa xuất hiện ở trong tương lai hay không, thì cái này thì tôi không rõ. Nhưng mà hiện tại là tổng kết ý kiến thì tôi thấy là cả cộng đồng Việt Nam lẫn cộng đồng nước ngoài đều đang đánh giá cái con game này nó bị như vậy. Thực ra là tôi thấy là có một ý kiến nữa, là đặc biệt là dành cho một số anh em mà trước mà chơi Honkai là một, Honkai Impact 3 là một, và thứ hai ấy là hiện tại công đang chơi Wuthering Way ở đây này, thì anh em đánh giá là con game này combat nó dễ hơn. Thì cái này thì tôi nghĩ là nó sẽ áp dụng một phần nhỏ thôi, bởi vì đấy là những người chơi mà người ta thích những cái sự hardcore, người ta thích những cái gọi là tựa game mà nó khó chẳng hạn, thì đúng là người ta đánh giá đấy, thì đấy là theo quan điểm của người ta thôi. Tại vì con game này thì anh em biết rồi ấy, là ngay từ đầu là nhà phát triển người ta cũng nói rồi ấy, game này nó chỉ hướng tới người chơi bình thường thôi, nên là anh em không thể nào đòi hỏi nó khó được, kiểu như thế. Cộng với việc ở đây nó mới chỉ là giai đoạn đầu thôi, nó mới chỉ là giai đoạn đầu của game thôi, tức là anh em sẽ có thể là chưa phải gặp những cái con boss mà khiến cho anh em khó thở. Anh em chưa phải gặp những con boss mà khiến cho anh em khó thở thôi. Tôi vẫn nhớ là cái đợt Clo Beta 3 nhá, là cái đợt đấy tôi không nhớ là ở trong nhiệm vụ hay là ở trong cái gì ấy, ở trong cái vũ trụ mô phỏng hay cái deck gì tôi chả nhớ lắm. Nhưng mà có cái con boss mà bình thường ấy, đánh nó cũng khá là mệt đấy. Cái con boss mà tôi đéo nhớ cái tên lắm, nhưng mà nó có 2 phase đấy. Cái phase thứ hai nó mọc ra 2 cái tay ấy, mà chắc anh em làm nhiệm vụ này anh em đánh con đấy rồi. Còn đấy khó vãi bều. Không phải là kiểu do nó theo kiểu gọi là như nào đâu, nhưng mà có thể là cái lúc đấy đội hình của mình nó yếu ấy, xong là đam mình không to, thế là mình kiểu đấm mấy con đấy kiểu nó lâu, xong là nó cứ ra mấy cái chiêu liên tục ấy, ngại phết. Hoặc là sau này các ông sẽ đánh cái con, sau này mà anh em sẽ đánh cái con gì nhỉ, cái con mà anh em nhớ lúc chơi vũ trụ mô phỏng là cái con to mà nó bay mà cái con Miyabi nó đuổi theo ấy, cái con đấy đấy, con đấy là về sau anh em đánh con đấy đấy. Con đấy thì tôi thấy đợt chơi Clo Beta mấy ông nước ngoài bảo là đánh con đấy khó vãi rồi. Có thể là do nó trâu. Đấy là mấy cái vấn đề mà tôi nghĩ là con game này đang gặp phải ở trong ngày đầu tiên, theo như tổng hợp ý kiến từ cái việc tham khảo của tôi, cả gọi là thông qua kênh chat của tôi nhé, thông qua gọi là các cái comment của mấy ông nước ngoài nhé, xong rồi tôi dạo một vòng Facebook phải không, tôi lướt thì tôi thấy đấy là những cái vấn đề mà được nêu ra với con game này trong gọi là ngày đầu tiên. Mid donate của em rồi à? Mid donate của em rồi. Đâu? Cảm ơn Casedel nhé. Tôi chạy deadline cả 2 ngày ngồi máy tính muốn ngủ 2 con mắt. Xong lại nhìn vào đây hả? Chơi đến 5 phút tôi tắt luôn, tự nhiên thấy deadline cũng không đau mắt lắm à. Thế nhưng mà tôi nghĩ là cái tivi đấy thì tùy. Tôi thấy là nó cũng tùy từng người, tức là tôi thấy là vẫn có những anh em comment nhá. Vẫn có những anh em comment là gì? Là cái việc mà nhìn cái tivi đối với người ta thì nó cũng không đến mức gọi là đau mắt lắm, kiểu như thế. Tôi nghĩ là nó cũng như từng người, ví dụ như tôi là tôi nhìn nó cũng không có vấn đề gì cả, kiểu như thế. Như tôi là tôi nhìn cái tivi thì nó cũng không vấn đề gì cả, nhưng mà chỉ phải cái là một số cái tivi thì đúng là mẹ nó hơi lâu thật, nó lâu vãi cả biểu công ạ. Cái đấy thì tôi nghĩ là nếu như ví dụ như là tôi nhá, tôi chơi chẳng hạn, tức là tôi chỉ chơi một mình thôi thì có lẽ là không sao đâu. Nhưng mà ví dụ như tôi chơi mà tôi like lên cho anh em xem chẳng hạn, hiểu không? Nếu mà ví dụ như tôi chơi mà tôi ngồi tôi chỉ gọi là một mình tôi tự kỷ, tôi tự chơi thôi thì ok fine, hiểu không? Thì tất cả mọi thứ là tôi sẽ đều chịu, tức là một mình tôi hứng chịu cái đấy, đúng không? Nhưng ví dụ như tôi chơi cái đấy mà tôi like lên cho các ông xem, ui rồi ôi mẹ, các ông xem kiểu thằng này đang làm đéo gì ấy, ông ơi ông đang làm cái gì đấy, mẹ ông làm mẹ ai khác cho tôi xem nào, đéo bật vào livestream cứ thấy tivi thôi, ông tắt mẹ cái tivi đi. Ôi mẹ phải đau hết cả đầu anh em ạ, đúng không? Nếu mà ví dụ như là các ông là người xem đi, đúng không? Xong các ông cứ thấy một thằng kiểu cứ ngồi ôm cái tivi xong đéo biết đang làm cái gì, hiểu không? Cứ kiểu mày lên xuống trái phải hiểu không? Mẹ thằng này mày làm gì, mày tắt mẹ này cho mày chơi khác cho xem nào. Alo, mày chơi khác đây.
Đó, mày có thể mày cũng thà mày vào mày đánh một cái con bot gì đấy để cho tao xem ở trong cái combat nó như nào đi. Mẹ cứ ngồi đéo ấy, ngồi mẹ mày 30 phút cứ thấy ngồi chơi cái tivi đéo biết chơi cái gì luôn. Mẹ nó chỉ chớp chớp giật giật thôi chứ mẹ mắt thì đã yếu kém sẵn rồi, vãi là bèo luôn. Kiểu như thế. Thế là ví dụ như kiểu mình tự chơi mình gọi là coi như là mình tự kỷ một mình đi, chả trông nó còn đỡ. Chứ mẹ các ông ngồi xem thì quẩn lắm. Cảm ơn một nhá. Mẹ công nhận mẹ tên game ZZ để chơi xong rồi đi ngủ luôn anh em. Chơi xong cái đi ngủ luôn đấy chứ. Chơi đúng 30 phút out ra tôi không ngờ cái tivi. Đúng rồi, cái tivi là cái hiện tại đang tương đối là khó chịu với đại đa số người chơi đấy. Khá là nhiều, đại đa số chúng ta là đều bị đều bị vấn đề với cái tivi. Nếu mà ví dụ như là bây giờ hỏi gọi là hỏi tôi cứ ví dụ như là tôi hỏi khoảng tầm 10 ông đi là xem mà trải nghiệm của anh em về cái tivi như thế nào, tôi có thể cá với ông khoảng tầm 8 đến 9 ông thì đều có thể là đưa ra một cái ý kiến giống nhau, đó là cái trải nghiệm tivi khá là tệ. Cái trải nghiệm tivi khá là tệ. TCG lớn hơn tivi à? Ê, chính ra cái TCG Genshin nhá, nó có một cái hay ở chỗ ấy, anh em biết rồi ấy. Cái TCG Genshin nó có một cái hay ở chỗ là gì? Là cái chế độ đấy nó không bắt buộc ông phải chơi. Đúng không? Cái TCG Genshin ấy nó không bắt buộc ông phải chơi, tức là gì? Ok, ông này thích thì ông chơi đúng không? Ông nào không thích thì thôi. Ok, file của ông mọi thứ rất là clear, rất là rõ ràng phải không? Nhưng mà cái TV này nhá, các ông không chơi á, không chơi nhá, đéo có phần thưởng, được chưa? Không chơi thì cút. Đúng không? Cái TCG ví dụ như kiểu ok tôi không thích đúng không? Tôi đéo chơi nữa. Đó, mày làm gì tao? Mày đéo làm gì tao được cả. Nhưng mà mẹ này cái này á, ông chơi TV không? Có chơi không? Ông chơi gì? Thế thì khỏi nhận thưởng. Thế thì khỏi làm nhiệm vụ. Cút luôn. Không chơi thì nghỉ. Không chơi thì nghỉ.